A Chiến nói nhí biện tối ngày lang thang hết chỗ này qua chỗ khác chứ không có nhà ở. Còn với biện như vậy, ông đăng ký mà không đăng ký nhà hộ khẩu thì nó tối ngày lưu linh hết. Hết ở Long An rồi xong rồi qua bên anh Tèo Đen Lê, rồi xong rồi xuống anh Hưởng, rồi mai mốt đi qua anh Bảo, đi tùm lum tùm la, không nhà không ở gì đâu, chết luôn. Bây giờ anh phải đăng ký Gmail. Bây giờ còn nếu mà cảm thấy không được á thì qua đăng ký nhà bên tôi nè, rồi vô ngôi nhà hạnh phúc của tôi nè, qua đây tôi ở cho. Cái trường chỗ vợ.